Chào các bác, lên cho bác một cái bếp từ đôi nè, rất là tiện lợi nha, có hẹn giờ cho mình luôn nè, tiết kiệm điện. Thì đây là những cái bếp từ mỏng không lò nướng, những mẫu đời mới giờ này các bác có nhu cầu là tiết kiệm điện, rất là đẹp và mới, hàng em tuyển chọn đấu giá mới nhưng chưa xài 95% luôn đó. Thì đã test hoạt động của bác gọi là chất lượng full chức năng hết. Bây giờ là mình tắt đi, mình qua cái bếp bên đây đó. Thì những cái mẫu này xài kiểu như là rất là phù hợp gia đình mình 3 đến 5 người hoặc 6 người thì mình mua cái bếp như thế này mình xài. Cái bếp này bếp phụ nha các bác, thì nó sẽ soi liu riu, còn như cái bếp chính đó, thì nó sẽ soi mạnh. Cái nào hai bếp đều có hẹn giờ hết. Cái này sẽ soi mạnh hơn nè đó, có hẹn giờ. Em ship hàng này toàn quốc có cọc nha, còn nếu chuyển khoản đủ là em bao ship. Nhận hàng được kiểm tra chất mộc bưu cục, em bảo hành cho mình là 6 tháng sử dụng đó, rất là ok nha, hàng đẹp như chưa xài luôn.